chào các bạn. Đây mình mới vừa nhận một đơn hàng mình đã đặt nha. Đây là một cái thiết bị để mình hỗ trợ giúp cho mình việc quay clip sắp tới cho các bạn xem nó sẽ đẹp hơn, không bị rung lắc nhiều hơn ha. Đây là một cái gimbal chống rung. Mình sẽ tập hợp cho các bạn xem nha và chia sẻ niềm vui với các bạn. Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ một niềm vui đối với các bạn nha. Là mình mới vừa sắm được một thiết bị chống rung. Đó là một cái gimbal để phục vụ cho việc quay video clip sắp tới. Sẽ được ra những video nó sẽ đẹp hơn, hình ảnh chất lượng hơn và không có bị rung lắc nhiều ha. Hôm nay mình sẽ tiến hành đập hộp sản phẩm đó cho các bạn xem nha. Nãy giờ chạy đi dục kiếm cái lưỡi lam nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành bóc siêu cho các bạn xem. Đây là lần đầu tiên mình sắm và sử dụng cái này luôn đó các bạn. Mình chưa biết xài nó như thế nào luôn. Mình chắc phải cần phải học hỏi tư vấn thêm nữa. Nhưng tem nguyên siêu mình đã bóc nó ra nha các bạn. Đây là nguyên cái tem của nó đây. Mục đích của cái kênh mình tạo ra nó chủ yếu là để chia sẻ là những cuộc sống chân thực của người miền Tây mình ha, và những món ăn truyền thống, những thú vui đi chơi của mình, để giúp chia sẻ lại cho các bạn, gợi nhớ về tuổi thơ, hoặc là cùng mình trải nghiệm thực tế những thú vui ngày xưa ha. Khui ra phải chắc móc được luôn, khỏi cần phải để mình xé nó ra, cái chữ nó dính vào luôn các bạn. Đàn này không biết có bảo hành của nó là 1 năm nha các bạn. Cũng dành dụm lắm à nha, chứ không phải là muốn mua là mua đâu. Cái là gì đam mê thôi, nhân vật chính của chúng ta. Không còn gì trống à, hết rồi, đọc không. Cái đĩa hả? Cái này đĩa CD quá, không thể sử dụng lại có cả đĩa. À không phải rồi, cái này là sách hướng dẫn sử dụng thôi. Globala ra tiếng Trung, tiếng Anh từ lửa hộp dưa nè. Cái này mình không quan tâm. Chính đây ha. Đây là cái hộp bên ngoài sản phẩm của mình. Đây là bằng xốp, nó chắc chắn này các bạn. Mình sẽ mở nó ra. Wow. Chà, đẹp quá bạn ơi. Quá đã. Giờ mình sẽ tiến hành thực hiện thử cho các xem nè. Nó sẽ gồm có sản phẩm là phải có một cái chân ba. Một số dòng gimbal khác nó sẽ không có, mà nó sẽ có, nó tặng cho mình luôn trong sản phẩm luôn. Cáp sạc, cáp sạc này là cáp sạc chuẩn USB Type-C nha các bạn, là dòng hiện đại mới nhất bây giờ, cho tốc độ sạc rất là nhanh. Rồi. Kẹt cứng thế. Wow. Đây là tổng cái sản phẩm chính nha các bạn. Wow, quá đẹp luôn, cầm rất là chắc tay. Mình thì có coi trên YouTube và coi sơ cái cách sử dụng của nó thôi, nhưng mà cũng chưa có rành lắm, nhưng mà sẽ giới thiệu sơ qua cho các bạn nha.
gối hút ẩm nha các bạn. Cái này chắc ăn không được rồi, không sao. Xong mình sẽ tiến hành giới thiệu chi tiết cho các bạn xem nha. Cái này là gimbal Zhiyun Smart 4 của hãng Zhiyun nha các bạn. Các bạn muốn có thể tìm hiểu thêm về giá nó thì có thể xem phần mô tả ở đường link bên dưới nha. Trước hết giờ chắc mình sẽ gắn cái chiếc này vô trước nha các bạn. Đây. Mình thấy cái này rất là tiện lợi nha, có thể cầm nắm đồ lượt luôn. Giờ mình sẽ giới thiệu sơ qua nha các bạn. Thì cái gimbal này là một cái chống rung, nó có thể chống rung được nhiều trục luôn. Cái chân của nó thì có thể bật ra mình để xuống như vậy, hoặc là mình bật lên để mình cầm nó, cầm nắm mình cầm quay đó, nó rất là chắc chắn nha. Thì cái chức năng chính cái gimbal này có thể là chống rung được nè, có thể đây là nút chụp hình. Đây là nút quay phim, mình bấm vô đây là có thể quay video. Bên đây là chụp hình, còn nút bên đây là có thể dùng để điều chỉnh lấy nét tự động hoặc là lấy nét thủ công. Cái này là hệ thống save menu, nút số chỉnh. Còn này nút nguồn ha, còn hai nút này. Gạt lên là nút pan follow, có nghĩa là khi mình di chuyển gimbal ở đâu thì nó sẽ di chuyển cái camera theo hướng đó. Còn mình lock là mình khóa vật thể, là mình chỉ có thể đứng một chỗ cầm im thôi. Hoặc mình sẽ gắn điện thoại vào, mình sẽ test thử cho các bạn xem ha. Phía sau nó có hai nút nữa, còn cái cục này là để dành để zoom ra zoom vô nha các bạn. Ở đây là khi mình mở nó ra, bật nó qua. Cái này là chưa có canh chỉnh, chưa có gắn điện thoại vào thì không có thể canh chỉnh được. Bây giờ mình sẽ tiến hành gắn điện thoại vào, mình canh chỉnh cho các bạn xem nha. Giờ mình sẽ tiến hành một số quay chi tiết cận cảnh cho các bạn xem nha. Đây. Đây mình gắn điện thoại vô nha các bạn. Giờ tiến hành cân chỉnh ha, mình chỉ cần gạt qua để tiến hành canh chỉnh. Đây cái nút có một nút dặn đây, sẽ dặn cho nó lỏng ra, có thể kéo ra kéo vô nha các bạn. Đây. Tiến hành canh chỉnh cho nó ngay nha các bạn. Chà, điện thoại này nặng dữ vậy, nhẹ thế. Đây, rồi khi bạn thấy canh chỉnh nó ngay rồi ha, thì các bạn thấy không? Cho nó ngay lên rồi bắt đầu mình sẽ mở nút nguồn thôi. Mở nút nguồn lên, giữ 3 giây. Rồi, tàu máy của mình đã khởi động rồi. Từ đó mình mở điện thoại lên. Mình phải hành tải một phần mềm của hãng xe nha mà. Đây là hãng ZE Play. Kết nối. Mình phải bật Bluetooth trước nha các bạn. Không cho phép hết. Giờ mình kết nối thôi. Đây là quảng cáo giới thiệu.
Giờ mình kết nối với cái thiết bị là xong nha các bạn. Camera. Xong. Giờ mình đã có thể hoạt động xài được rồi nha các bạn. Đó. Rồi. Giờ mình đã có thể sử dụng được rồi. Để các bạn xem. Chống rung cực tốt nha các bạn. Xe lên xe xuống. Điện thoại vẫn giữ trọng tâm ha. Quay qua lại. Thì đây mình có một số nút. Đây là quay clip, quay video. Các bạn, khi mình bấm nút này là nút đỏ này sẽ tự động quay video. Còn nút kế bên là chụp hình nha các bạn. Đó. Đem nó tiện dụng là khi mình có thể tiến hành lấy nét tự động hoặc là lấy nét thủ công vẫn được nha. Khi mình bấm vào cái nút có cái nút hình ngắm, ống ngắm nè, bấm vào khi nó cháy đèn lên đây là nó sẽ tiến hành lấy nét tự động nha, mình không cần phải chỉnh. Còn khi mình bấm nút tắt này á thì nó sẽ là tiến hành lấy nét thủ công. Khi mình sử dụng cái dây xoay cái cục nè, các bạn xem, nó thấy không, và nó sẽ mờ đi, chỉnh rõ nó sẽ lấy nét thủ công. Đây là lấy nét thủ công. Khi mình bấm trở lại lần nữa thì cái nút bên đây á, đây là chế độ zoom out nha các bạn. Đây, khi mình bấm lên đây là zoom nè, trở ra rất là tiện lợi nha các bạn. Zoom của nó, điện thoại này rất là mượt chứ không phải là zoom cứng rồi. Rồi, đó là chế độ xong chế độ zoom ha các bạn. Mình thì đúng rồi. Lên chứ. Thì đây nó có thêm một chức năng nhưng mà ví dụ như đây là nút menu, chỉnh sửa thôi chứ cũng không có gì hết. Khi mình bấm nút phía sau 2 lần thì tự động cái gimbal nó sẽ trở về cái vị trí hoặc nó đang xoay như vậy, thì các bạn bấm 2 lần ha. Cái gimbal nó sẽ tự động trở về vị trí ban đầu hay lên mặc định của nó ha. Đây thì là nút menu, cái độ chỉnh sửa này nọ thôi chứ cũng không có gì hết. Các bạn, nút menu ha, đây là nút menu. Anh sẽ điều chỉnh một số, đây là camera. Khi mình muốn chọn vô thì mình sẽ bấm vô. Không to. Đây các bạn, mình muốn chọn bất cứ nào thì mình sẽ bấm vào nút giữa ha. Còn mình di chuyển qua, di chuyển lại, lên xuống. Quay lên màn hình. Đây là những cái menu nha các bạn. Menu của nó đây. Thì menu thì có các chế độ khác nhau. Đây mình xoay nè, bấm lên bấm xuống như được, hoặc là mình tiến hành xoay cái đĩa này nè, nó vẫn chạy. Đây camera thì nó có hỗ trợ quay các chế độ bình thường, pano nha các bạn, có quay slow motion, time lapse, mono time lapse, nhưng mà đầy đủ một số chức năng. Mình quay bình thường thường để auto. Có hỗ trợ chế độ quay phim 720p trên 30 frame 1080. Các bạn, tùy theo cái điện thoại bạn là có hỗ trợ 4K hay không. Cái gimbal này thích hợp tương ứng với cái hệ điều hành iOS mà sẽ tốt hơn hệ điều hành Android nha các bạn. Đây, mình có thể chỉnh đây. Các bạn có thể thấy đây. Đây, 1080 hoặc là quay được nhiều chế độ ha các bạn. Bình thường mình hay sử dụng là 1080p trên 60 frame nha các bạn.
thì mình chọn OK là xong. Còn đây chế độ thì nhiều chế độ khác nhau. Đây có nhiều chế độ chọn cảnh nữa. Đây các bạn, rõ những quay green, có thể cho chúng ta tự sướng được mọi lúc mọi nơi luôn, rất là nhiều các bạn. Mình thường sẽ quay chế độ original là chế độ bình thường, hoặc là setting, có nhiều. Đây, nút trở ra. Còn nhúc kế bên đây á, thì để mình tắt cái màn hình phía trên đó, cho nó không hiển thị lên, nhìn màn hình quay nó sẽ dễ nhìn hơn. Nếu mình muốn xem lại hình khi mình mới vừa quay xong thì mình bấm nút phía dưới nha các bạn. Đó, mình sẽ xem được những đoạn clip hoặc là những bức hình mình vừa quay. Các bạn chỉ cần bấm vào nút giữa thôi, hay là xem tấm hình vừa rồi. Còn bạn muốn trở ra thì bạn cứ bấm menu, nó sẽ trở ra thôi. Còn muốn đổi ngược camera thì nút kế bên đây các bạn có thể thấy đây, nút đổi hình camera, giờ là nó sẽ đổi ngược camera lại. Còn bạn muốn mở đèn led thì bạn bấm ấn giữ vào nút ở giữa là đèn led sẽ tự động mở. Bấm giữ, đèn led sẽ tắt. Trong đây nó còn hai cái chế độ nữa nha các bạn. Đây là chế độ, bạn có thể thấy đây là nút BF và nút L. Nút BF là Ban Follow và nút L ở dưới là Lock, khóa chế độ vật thể nha các bạn. Bây giờ mình sẽ thử nghiệm cho các bạn xem. Mình bấm hai cái nó sẽ trở về vị trí ban đầu. Đây. Ví dụ như bạn để chế độ Ban Follow là cái nút gạt lên trên, là bạn di chuyển đâu thì cái gimbal nó sẽ di chuyển theo đó, nhưng mà chiều ngang thôi, lên xuống gimbal sẽ di chuyển theo ha các bạn. Còn khi bạn bấm xuống cái nút Lock, bạn khóa lại thì gimbal nó sẽ đứng yên một chỗ, nó sẽ lấy ngay cái khung phía giữa, ngay thẳng nha. Đây, mình di chuyển lên xuống gì nó đều vẫn giữ trọng tâm ngay giữa hết. Muốn tắt chế độ này mình khóa lên trên là sẽ xong. Đó là một số nét cơ bản giới thiệu cho các bạn về cái gimbal này nha. Còn đây là cổng sạc USB Type-C hệ mới. Còn ở phía trên này thì đều có một lỗ sạc riêng để dành sạc cho điện thoại, có thể sạc trực tiếp vào điện thoại luôn.